lúc mà em gặp anh thì em chỉ nghĩ là chúng ta sẽ chỉ là bạn thôi. Bởi vì lúc đó là đang lockdown, mọi thứ nó rất là khó khăn. Và nhưng mà sau đó em cảm thấy là anh là một người đàn ông em có thể tin tưởng được. Cái cách mà anh chơi với những đứa trẻ ở trong gia đình, cái cách mà anh đối xử với mọi người, anh luôn tỏa sáng ở khắp mọi nơi. Thì em nghĩ mình thật là may mắn khi mà có anh ở bên cạnh. Và em cũng muốn là anh sẽ là cái tia nắng trong cái cuộc đời của em. The first place we met up was at a boba tea shop, and what things I noticed is that she was quicker to pay the bill than I was, and she was quick to open the door for me, which I thought, okay, this is a great deal. So I'm like, okay, let's see where this goes, and then try my best to, you know, woo her over. Trinh, I love you, and I will forever, every day, every month, every year, for the rest of our lives. I appreciate you being there, giving me thought, and expressing your opinions while also taking mine into consideration. That I hope we have many, many years together. Hope to have our children grow up in a loving and caring family. Thank you for being with me. I love you. Con cảm ơn hai gia đình đã luôn ủng hộ cho chuyện tình yêu và cũng như cuộc hôn nhân của chúng con. Cảm ơn mọi người đã luôn giúp đỡ tụi con để vượt qua những cái thử thách, những cái khó khăn trong giai đoạn đầu của hôn nhân mà bất cứ cặp đôi nào cũng có. Cảm ơn ba mẹ Ron, Brian and Dennis. Lúc nào cũng cho con cảm giác là con là thành viên của gia đình, như một người con gái ở trong gia đình của mình. Mong là tất cả chúng ta đều có một cái gia đình nhỏ của mình, và trong cái gia đình nhỏ đó là một phần của cái đại gia đình lớn hơn. Cảm ơn mọi người nhiều nha. Bước lên sân lễ, cô dâu Nguyệt Trinh và chú rể gãy xiên báo hề. You took a chance on me. Hồng giáo sẽ có mặt của quý vị, mặt đều ghi hẳn của gia đình tôi. Xin chân thành gửi lời cảm ơn. Chúc quý vị những người có thể giữ gìn làm thành công. Cho chúng ta mời dưới cầu. Casey, như là em luôn nói, em muốn là tụi mình sẽ cùng nhau già đi, cùng nhau trưởng thành. Luôn mong anh sẽ ở bên em, và em biết là em luôn yêu anh cho đến sau này và mãi mãi.